Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Bánh chưng nấu trực tiếp từ nồi cơm điện, không luộc không hấp. Nếp còn nguyên vẹn nhưng mà rất là rền dẻo, giống như mình nấu 8 tiếng. Đặc biệt, sao cho bánh có mùi vị giống như bánh chưng thì không phải ai cũng biết. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn biết cách làm này, xin mời vào bếp làm cùng với Hana. Đây là 400g nếp Thái hạt dài. Sau khi vo thật sạch tới nước trong, mình cho nước vào, ngâm 6 tiếng. Sau 6 tiếng, xả nước sạch một lần nữa và để ráo. Đậu xanh thì Hana sử dụng 120g đậu xanh ca. Mình cũng ngâm khoảng 4 tiếng, sau đó cũng để ráo. 200g thịt ba chỉ có chiều dài nhỏ hơn lòng nồi cơm điện của mình một xíu. Sau khi rửa thật sạch, cắt lát dày khoảng 1cm. Cho vào 1 muỗng canh hành tím băm, nửa muỗng cà phê đường cát giúp cho phần mỡ được trong, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng cà phê tiêu đập dập ngon hơn tiêu xay. Nếu muốn thịt mềm ngon hơn thì mình cho thêm vào 1/4 muỗng cà phê baking soda. Nếu không thích, cô bác, anh chị và các bạn bỏ qua, nhưng thịt không mềm bằng. Trộn đều và để qua một bên. Một bí quyết để bánh chưng luôn chuẩn mùi vị dù nấu nồi cơm điện, đó là lá riềng. Lá riềng này, cô bác, anh chị và các bạn, mình dùng lá màu xanh đậm thì bánh sẽ có màu đẹp hơn. Mình sử dụng 10 lá có chiều dài khoảng nửa thước. Sau đó mình sẽ cắt bỏ phần sống lá và đem đi cắt nhỏ, cắt càng nhỏ thì xay càng dễ. Lá riềng này là cây củ riềng, mình hay dùng để nấu đồ ăn nhưng không dùng củ bị hăng, mình chỉ dùng lá. Cho vào cối xay sinh tố, sau đó thêm vào 150ml nước xay nhuyễn và vắt lấy nước. Nếp sau khi để ráo nước, mình dùng tay vỗ nhẹ để nước thoát ra hết. Sau đó cho nếp vào tô, thêm nước lá riềng vào và 1/2 muỗng cà phê muối giúp cho nếp đậm vị, đồng thời cũng giữ màu xanh của lá. Trộn đều, sau đó đậy lại để khoảng 30 phút. Trong 30 phút, thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ dỡ nắp ra trộn đều để cho nếp và nước lá riềng được thấm đều với nhau. Trong khi chờ phần nếp, mình đi hấp phần đậu xanh. Đậu xanh sau khi để ráo, cho vào một cái khăn hoặc là mình trải lên tấm hấp. Nhớ chừa khoảng trống để cho hơi nước bốc lên. Sau đó đem hấp đậu xanh khoảng 15 phút hoặc cho tới khi đậu xanh mềm hoàn toàn thì tắt bếp. Khi đậu vẫn còn nóng, mình đem xay hoặc là mình dùng chày để giã mịn đậu ra, trộn đều và để qua một bên. Để lót phần dưới đáy nồi thì Hana sử dụng khoảng 3 miếng lá chuối có kích thước khoảng 30cm. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ tận dụng phần nước hấp đậu, mình sẽ đi trụng phần lá chuối để cho lá chuối mềm. Vớt ra để ráo và lau khô. Bây giờ mình sẽ đi xào đậu. Cho 1 muỗng canh dầu ăn vào chảo, đun nóng lên. Khi dầu nóng cho vào 2 muỗng canh hành tím băm, phi cho tới khi hành vàng và thơm, thì cho hết đậu xanh vào đảo đều. Nêm vào 1,5 muỗng cà phê bột nêm và 1 muỗng cà phê tiêu xay. Tiêu này cô bác, anh chị và các bạn nhớ dùng tiêu mịn, đừng dùng tiêu đập dập. Nếu dùng tiêu đập dập, phần đậu xanh có nhiều đốm đen, trông không đẹp mắt. Sau đó đảo đều khoảng 2 phút thì mình tắt bếp, cho ra ngoài tô và để cho nguội. Vì mình nấu nồi cơm điện nên thịt mình cần phải làm mềm trước. Cho vào chảo nửa muỗng canh dầu ăn,
Nếu chảo cô bác anh chị và các bạn lúc xào đậu bị dính phía dưới, mình nhớ rửa sạch chảo, kẻo thịt bị khét. Khi dầu nóng, cho thịt vào áp chảo vàng hai mặt. Bây giờ mình sẽ chế nước vào ngang mặt thịt và để nắp lại, nấu ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi thịt rút hết nước và mềm. Thỉnh thoảng cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ dỡ nắp ra trở đều mặt thịt. Sau khi nấu thịt xong, mình sẽ cho thịt ra ngoài tô để nguội khoảng 10 phút trước khi xếp vào nồi cơm điện. Phần nước thịt còn lại thì mình cho vào đậu xanh trộn đều lên. Phần nước thịt này mình không cho vào nếp, nếu cho vào nếp thì phần nếp sẽ lợn cợn nhìn không đẹp. Nếp sau khi ngâm khoảng 30 phút mình trộn đều một lần nữa, sau đó trút ra rổ để loại bỏ phần nước thưa. Nước riêng này cô bác anh chị và các bạn ngâm nếp làm cho bánh có mùi vị đặc biệt của bánh chưng, nhưng mà không có mùi hăng của củ riêng. Cho nếp trở lại tô để giúp cho hạt nếp luôn bóng bẩy thì Hana cho thêm vào 1 muỗng canh dầu ăn. Nếu mà mình dùng nước lá riêng không thì phần bánh không có màu xanh nhiều. Vì vậy để tăng thêm màu xanh, Hana sử dụng thêm 2 muỗng canh nước lá dứa loại đậm đặc. Nước lá dứa chủ yếu tăng màu xanh cho bánh chứ không làm mất mùi vị của nước lá riêng, nên cô bác anh chị và các bạn cứ an tâm mà làm. Sau khi trộn đều xong là mình có thể chuẩn bị đi nấu bánh. Công thức bánh chưng này vừa với nồi cơm điện 1 lít. Mình có thể sử dụng nồi cũ để mình nấu bánh. Cho một ít dầu ăn vào nồi, quét đều đáy và hai bên thành nồi. Sau đó xếp lá chuối vào. Phần lá chuối thì cô bác anh chị và các bạn mình sẽ dùng 2 lá, xếp theo hình chữ thập. Lá chuối mình cũng nhớ quét dầu ăn để một chút mình lấy bánh ra cho dễ. Để bánh được đều và đẹp, cô bác anh chị và các bạn nhớ chia đều phần nếp và phần đậu ra. Mỗi phần nếp Hana cân được khoảng 300g. Mình cho nếp vào trước, dùng tay dàn ra. Mình đừng có ấn mạnh quá, mình ấn chặt một chút, phần nếp này dễ bị sống. Tiếp theo là lớp đậu xanh, khoảng 134g. Đậu xanh mình để cách nếp khoảng 0,5cm để một chút mình tạo độ kết dính. Sau đó mình ghim một chiếc đũa vào chánh giữa tạo lỗ hổng một chút hơi nước lên giúp cho nếp được chín đều. Và xếp thịt vào xung quanh nếp. Thịt thì mình cho thụt vô trong, cách nếp và đậu xanh khoảng 2cm. Tiếp tục rải hết phần đậu xanh còn lại. Đậu xanh này mình cứ rải đều lên mặt và dùng muỗng ấn nhẹ xuống. Mình làm như vậy phần đậu xanh và phần nếp phía dưới được kết dính với nhau. Sau đó cho hết phần nếp còn lại vào, dàn đều ra. Và cũng không quên ấn nhẹ xuống, không được ấn chặt quá. Nước cho vào nấu thì mình sử dụng nước nóng 70 độ C, không dùng nước lạnh. Vì nếp mình ngâm rồi dùng nước lạnh, phần nếp dưới đáy dễ bị nhão, không ngon. Cô bác anh chị và các bạn để ý khi mình chế nước vào, mặt nếp sẽ bị mất màu. Vì vậy, để nếp không bị mất màu, cho thêm vào nước 1 muỗng canh nước lá dứa hoặc là nước riềng lúc nãy mình ngâm nếp. Sau đó từ từ chế lên, không đổ trực tiếp nước vào nếp. Làm như vậy, phần nếp dễ bị xê dịch, nhìn không đẹp mắt. Nước cho vào, cách mặt nếp khoảng 2mm tới 5mm, không cho nhiều quá. Sau đó mình dùng đũa tạo thêm một ít lỗ hổng xung quanh để giúp hơi nước thoát đều lên. Dùng lá chuối đậy mặt nếp lại, sau đó đặt một cái dĩa lên trên giúp cho hơi nước không bị thoát ra, làm cho nếp được chín đều.
cho vào nồi để nắp lại nấu như nấu cơm bình thường. Khi nút nấu nhảy qua nút ấm thì mình giữ ấm thêm 15 phút. Sau 15 phút, mình dỡ nắp ra kiểm tra. Bây giờ cô bác anh chị và các bạn có thể thấy phần nếp phía trong chưa chín, mặt nếp hơi bị khô. Rưới thêm 50ml nước nóng vào chính giữa mặt nếp. Sau đó dùng đũa xăm thêm vài lỗ xung quanh giúp cho nếp được chín đều. Lần này mình chỉ cần đậy lá chuối, không cần phải đặt dĩa lên, để nắp lại tiếp tục nấu. Khi nút nấu nhảy qua nút ấm lần 2, mình để thêm 20 phút nữa để giữ ấm. Sau 20 phút dỡ nắp ra, nếp bây giờ đã chín mềm nhưng mà chưa đều, vì vậy trộn sơ phần lớp nếp phía trên, không cần phải trộn nguyên nồi. Sau đó đậy kín lại, tiếp tục nấu lần thứ 3. Bây giờ nút nấu đã nhảy qua nút ấm một lần nữa. Ở lần 3 mình sẽ giữ ấm nếp thêm 1 tiếng, giúp cho hạt nếp được chín sâu hơn. Với cách làm này, phần nếp mình sẽ mềm giống như mình nấu trên nồi khoảng 8 tiếng. Bây giờ mình sẽ đi ép khuôn. Mình có thể sử dụng bất cứ loại khuôn nào mình có, khuôn tròn, khuôn vuông. Hana sử dụng khuôn hình vuông cho giống bánh chưng, có kích thước 15cm và chiều cao khoảng 7cm. Mình sẽ lật ngược phần nếp lại, để phần lá chuối phía dưới một chút mình để vô khuôn, để cho mình lấy ra cho dễ. Dùng tay ép phần nếp lại theo hình vuông và sau đó nhẹ nhàng đặt vào khuôn. Dùng tay vừa ấn vừa dàn đều phần nếp này ra. Nếp này vẫn còn nóng ấm nên khi mình dàn rất là dễ. Sau đó đậy lên mặt bằng một miếng lá chuối. Có thể đặt thêm một cái khuôn khác lên trên. Nếu không có khuôn thì cô bác anh chị và các bạn sử dụng miếng gỗ giống như Hana, sau đó bọc giấy bạc lại cho sạch. Miếng gỗ phải lọt lòng khuôn, sau đó dùng màng bọc thực phẩm bọc kín lại để tránh nếp bị khô, và đặt vật nặng ít nhất là 2 kg lên trên để đè bánh. Mình để như vậy cho tới khi phần bánh nguội hoàn toàn. Đây là phần nếp của Hana sau khi đã nguội hoàn toàn. Mặt nếp rất là sắc nét. Muốn để bánh qua đêm thì mình dỡ phần lá chuối sát mặt nếp ra, thay bằng một miếng lá chuối khác đậy lên khuôn và đẩy cái rổ lên trên giúp nếp thoát hơi. Khi lấy bánh ra chỉ cần dùng dao đẩy nhẹ 4 góc và lật úp bánh lại thì rất là dễ dàng lấy ra. Với cách nấu 3 lần và giữ ấm như vậy, phần nếp chín đều, giòn dẻo giống như mình nấu trên lửa 8 tiếng. Phía dưới đáy bánh có màu xanh hơi đậm một xíu là do nước lá riềng đọng lại. Nhưng mà khi mình ăn thì không có mùi riềng, cũng không có mùi lá dứa. Có một mùi thơm đặc trưng của bánh chưng, ăn rất là ngon. Đây là bí quyết mà Hana chưa thấy ai chia sẻ. Với cách làm vô cùng đơn giản này, cô bác anh chị và các bạn không cần phải gói bánh, không cần phải nấu lâu trên lửa. Mình vẫn có một món bánh chưng mềm dẻo, thơm ngon cho gia đình của mình. Hy vọng với cách làm này, năm nay những cô bác anh chị và các bạn ở xa có thể thưởng thức được món bánh chưng chuẩn vị cho gia đình của mình mà không tốn quá nhiều thời gian. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều.